Giờ mình mời các bạn thưởng thức bánh cùng mình ha. Bây giờ mình sẽ bẻ bánh ra. Bánh này là nhân xá xíu nha. Mình sẽ lột cái giấy ra. Đây các bạn, rất là ngon. Mình sẽ bẻ thêm một cái nhân xá xíu nữa. Rất là thơm ngon luôn. Bây giờ mình sẽ bẻ nhân thịt ra. Nhân thịt cũng rất là ngon luôn. Mình không có trứng cút nên mình dùng đỏ trứng gà. Bột bánh rất là ngon. Chào các bạn đã đến với kênh ẩm thực Quanh Ta. Hôm nay mình sẽ làm món bánh bao gồm có 2 nhân, một nhân là xá xíu và một nhân là nhân thịt nha. Và bây giờ là khâu mình sẽ làm nhân bánh. Nguyên liệu gồm có thịt nè. Mình sẽ để củ hành tây vào. Tùy theo lượng thịt mà mình để các củ vào nha. Đây là củ cải đỏ. Và đây là củ sắn. Và mình sẽ cho nấm mèo. Khi mà mình đã ngâm cho mềm rồi mình sẽ xắt nhuyễn ra như thế này. Cho vào. Và cuối cùng mình sẽ cho hành lá vào. Và bây giờ mình sẽ nêm nếm nha. Mình sẽ cho hạt tiêu vào. Mình sẽ cho 1 muỗng đường. Và 1 muỗng bột ngọt. Và 1 muỗng cà no nha. Và mình sẽ cho nước mắm vào. Mình sẽ trộn đều lên. Sẽ cho nửa muỗng muối. Và mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên. Và mình sẽ nấu nhân ra thành hình tròn như thế này.
Và nếu có trứng cút á, thì mình để trứng cút vào sẽ rất là ngon. Còn mình không có trứng cút thì mình sẽ để trứng gà nha. Tại vì mình có trứng gì thì mình để vào đó. Bao nhân xá xíu, bây giờ mình đã mua thịt về rồi, bây giờ mình sẽ ướp để làm xá xíu nha. Và đây là bịch sốt để ướp xá xíu. Ở đây người ta đã làm sẵn cho mình chỉ ướp vào thịt heo thôi. Cái này mình có thể mua ở trong bánh quá xanh nha các bạn. Mình sẽ ướp vào thịt. Một bịch như thế này mình ướp vào nửa ký thịt. Mình sẽ ướp thêm tỏi, hành tím và gốc ngò rí vào. Mình sẽ cho một xíu tương ớt vào. Và mình sẽ trộn đều lên. Và khi mình đã trộn đều lên, mình sẽ để cho thấm gia vị. Mình để càng lâu càng ngon. Mình có thể để tủ lạnh qua đêm mình mới làm cũng được. Đã ướp thịt xá xíu được 2 tiếng. Bây giờ là mình sẽ bắt lên bếp và mình sẽ nấu cho chín nha. Mình sẽ bắt chảo và cho dầu vào. Mình sẽ cho tỏi và hành tím vào. Khi tỏi và hành tím đã vàng, mình để xá xíu. Mình sẽ đậy nắp lại cho thịt chín nha. Khi thấy cạn nước mình sẽ thêm nước vào. Mình cho nước vào và mình sẽ đậy nắp lại, nấu cho đến khi sệt lại. Thịt xá xíu mình đã làm xong, bây giờ mình sẽ làm nhân bánh. Mình sẽ xắt thịt ra nha. Và bây giờ mình sẽ xắt thịt xá xíu ra. Và đây khi mình đã xắt thịt xá xíu ra, mình sẽ xắt tình hình hạt lựu như thế này. Và bây giờ mình sẽ bắt chảo lên và cháy thịt xá xíu và cùng với xúc xích nha. Sau khi mình bắt chảo lên bếp, mình sẽ chờ chảo khô. Mình sẽ cho dầu vào. Và khi dầu đã sôi, mình sẽ cho tỏi vào. Mình sẽ cho củ hành tây vào luôn nha. Khi đã thơm lên, mình cho xúc xích vào. Cuối cùng
là mình sẽ cho thịt xá xíu nãy mình sắc vào. Mình đảo đều lên. Bắt đầu mình nêm nếm nha. Mình sẽ cho một muỗng tiêu vào. Mình đã trộn đều ra. Mình sẽ cho một muỗng cà no vào. Thịt xá xíu lúc nãy mình đã ướp sẵn gia vị rồi nên mình cho xíu cà no vào là vừa. Và đây là bột bắp. Mình sẽ chế bột bắp vào luôn cho nó có cái độ sọt đó các bạn. Nếu mình muốn màu đẹp hơn mình sẽ cho bột điều vào, một xíu bột điều cho tạo màu lên, cho vàng cho đẹp. Mình sẽ đảo đều lên. Và đây mình đã xong nhân xá xíu của bánh bao nha. Bắt đầu bây giờ mình sẽ gói bánh ha. Khâu làm nhân bánh bao thì mình gồm bột mì đa dụng nha, và bột bắp, men nở và bột nở và sữa. Và mình làm cho hai loại nhân bánh bao thì mình dùng 1 kg bột mì, bột bắp và 1 chén men nở và bột nở. Và mình cho 1 muỗng muối và 2 muỗng đường. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên. Và khi mình đã trộn đều xong, mình sẽ cho sữa vào từ từ để mình nhồi bột nha. Lượng sữa thì khi mà mình nhồi bột mà vừa là được. Mình sẽ cho thêm miếng nữa. Khi bột còn khô thì mình sẽ cho thêm sữa vào. Khi bột đã thành khối mình sẽ cho dầu thực vật vào. Mình sẽ nhồi thêm 20 phút nữa nha. Sau khi mình đã nhồi bột xong, mình sẽ lấy cái màng đậy thực phẩm, mình sẽ đậy bột lại trong vòng 30 phút để mình ủ bột. Khi bột đã ủ 30 phút, bây giờ mình sẽ nắn vỏ bánh nha. Mình sẽ tráng một lớp bột áo bên ngoài. Mình sẽ chia bột ra như thế này. Bắt đầu mình sẽ nắn bột thành hình tròn. Mình sẽ cán bột ra.
tròn như thế này. Mình sẽ đậy bột lại nha các bạn. Khi mình cán bột tới đâu thì mình sẽ lấy ra tới đó để tránh trường hợp bột nó sẽ bị khô. Mình sẽ dùng màng đậy thực phẩm, mình sẽ đậy bột lại. Khi mình làm tới cục nào thì mình sẽ dở lên lấy phần bột đó là để tránh tình trạng khô bột. Bây giờ mình sẽ nắn bánh nha. Mình sẽ kéo bánh ra. Mình sẽ cho nhân bánh vào. Rồi bắt đầu mình sẽ gói bánh. Mình sẽ cắt ống lại nha. Khi mình mới nấu thì mình chưa quen tay nên bánh nó sẽ không được đẹp lắm. Nhưng khi mình đã nấu quen rồi thì những cái đép gấp nó sẽ rất đẹp. Bây giờ mình sẽ gói bánh xá xíu. Cho nhân vào. Giờ mình túm bánh lại. Khi mình đã nắng bánh xong, bây giờ mình sẽ đi hấp bánh nha. Mình làm 2 nhân nên mình sẽ làm dấu là cái nhân xá xíu thì sẽ có cái cọng lá ở trên, sẽ có ngò rí ở trên như thế này. Còn nhân thịt trứng gà thì mình sẽ không có để ngò rí lên. Mình sẽ lấy giấy, mình sẽ lót dưới bánh để khi mình hấp bánh nó không bị dính xuống nồi. Giờ mình sẽ để vào chảo sôi, mình sẽ hấp bánh. Giờ mình sẽ đậy nắp lại nha. Nước đã sôi thì mình sẽ để chảo sôi lên. Giờ mình bỏ bánh vào. Và đây khi bánh đã chín, mình sẽ lấy bánh ra nha. Hay là bữa không chắc mày. Đây là bánh đã chín thêm một mẻ nữa này nha.
Mình đã hấp xong bánh bao rồi. Mời cả nhà cùng thưởng thức nha. Giờ mình mời các bạn thưởng thức bánh cùng mình ha. Bây giờ mình sẽ bẻ bánh ra. Bánh này là nhân bánh này là nhân xá xíu nha. Mình sẽ lọt cái giấy ra. Đây các bạn, rất là ngon. Mình sẽ bẻ thêm một cái nhân xá xíu nữa. Rất là thơm ngon luôn. Bây giờ mà sẽ vẽ nhân thịt ra. Nhân thịt cũng rất là ngon luôn. Mình không có trứng cút nên mình dùng đỏ trứng gà. Bột bánh rất là